Đau xót năm nghệ sĩ hải ngoại, người bị hấp diêm đến điên dại, kẻ lay lắc mưu sinh. Ánh hào quang sân khấu rồi cũng tắt, tiếng vỗ tay vang dội một thời cũng dần nhạt nhòa. Cuộc đời của những nghệ sĩ hải ngoại từng làm say đắm lòng người bằng giọng ca và tài năng không phải lúc nào cũng lộng lẫy như ánh đèn sân khấu. Khi tấm màn nhung khép lại, họ đối mặt với những chương đời đầy sóng gió, kẻ gồng mình chống chọi bệnh tật, người lạc lối trong cơn điên loạn, kẻ khác lại mãi loay hoay giữa những mối tình dang dở. Phía sau vẻ ngoài hào nhoáng là những mảnh đời chất chồng nỗi buồn. Hãy cùng tìm hiểu 5 nghệ sĩ hải ngoại tài năng nhưng trải qua nhiều bi kịch, mất mát. Ca sĩ Kim Ngân, từ mỹ nhân tuyệt sắc, cuối đời hóa điên vì bị hấp diêm, cướp mất con. Sinh năm 1963, Kim Ngân, từng được biết đến là một ca sĩ xinh đẹp, ăn khách và nổi tiếng bậc nhất tại hải ngoại trong giai đoạn đầu thập niên 80 nhưng biến cố bất ngờ từ thói ăn chơi sa đọa khiến mỹ nhân nức tiếng một thời phải trải qua những ngày cuối đời trong cảnh màn trời chiếu đất, lang thang, xin ăn trên đường phố Mỹ. Cuộc đời của ca sĩ Kim Ngân là một hành trình đầy bi kịch, từ đỉnh cao danh vọng đến cảnh sống lang thang nơi đất khách. Thời trẻ, với nhan sắc rực rỡ và phong cách biểu diễn cuốn hút, bà nhanh chóng chiếm trọn trái tim khán giả. Tuy nhiên, sau ánh hào quang sân khấu, cuộc đời nữ ca sĩ xinh đẹp dần rơi vào những chuỗi ngày tăm tối, dẫn đến việc phải sống lang thang suốt hàng chục năm trên các con phố ở California. Năm 1975, khi mới 12 tuổi, Kim Ngân cùng gia đình rời Việt Nam sang Mỹ định cư. Tại đây, bà được một nhạc sĩ tên tuổi nhận làm con nuôi. Với sự hỗ trợ và lăng xê từ cha nuôi, Kim Ngân nhanh chóng bước chân vào làng giải trí và trở thành một hiện tượng âm nhạc đình đám tại hải ngoại. Dù không sở hữu giọng hát quá xuất sắc, nhưng với vẻ đẹp đài cát và phong cách biểu diễn lôi cuốn, nữ ca sĩ trở thành gương mặt được săn đón tại các phòng trà và sân khấu lớn. Các xe của Kim Ngân thời điểm đó thuộc hàng cao ngất ngưỡng, và thường được gọi với biệt danh Hoa hậu vì nhan sắc nổi bật. Thời điểm đó, có giai thoại nói rằng các phòng trà ở hải ngoại chỉ cần dán hình Kim Ngân để quảng cáo ngoài cửa là bán hết bàn, không cần biết là có nữ ca sĩ diễn hôm đó hay không. Điều đó cho thấy sức hút và tầm ảnh hưởng đến từ cái tên Kim Ngân tại thị trường âm nhạc hải ngoại. Ở thời đỉnh cao, Kim Ngân từng mở một trung tâm âm nhạc khá lớn tại hải ngoại mang tên mình. Tại trung tâm này, Kim Ngân sản xuất những băng đĩa nhạc để đời mà ngày nay vẫn còn nhiều người tìm nghe. Thế nhưng chính thành công và sự nổi tiếng quá nhanh, quá sớm đã khiến ca sĩ xinh đẹp này sa ngã, lao vào cuộc sống buông thả, thường xuyên trễ giờ, không minh bạch về tiền bạc. Hệ quả là ca sĩ Kim Ngân dần bị xa lánh, rồi bị thải loại khỏi giới nghệ sĩ và âm nhạc tại hải ngoại. Đời sống gia đình của Kim Ngân cũng gặp nhiều trục trặc. 50 tuổi bà chia tay chồng sau 11 năm bên nhau, ngay đúng thời điểm sự nghiệp đang tụt dốc. Thời gian đầu, nữ ca sĩ một mình nuôi 2 con gái, nhưng rồi không hiểu lý do gì cả hai đều bỏ về ở với cha. Liên tiếp những đổ vỡ, đau khổ ập đến chỉ trong thời gian ngắn đẩy Kim Ngân rơi vào nghiện ngập trong suốt một thời gian dài. Nữ ca sĩ nghiện ma túy và đã từng 7 lần phải lên đồn cảnh sát vì sử dụng chất cấm. Có thời gian, mẹ của Kim Ngân từng đưa con gái đi cai nghiện nhưng nữ ca sĩ tìm cách bỏ chạy giữa đường. Cũng vì chuyện này mà hễ thấy mẹ là nữ ca sĩ lại hốt hoảng lảng tránh, không muốn gặp mặt. Sau đó Kim Ngân bắt đầu bỏ nhà đi lang thang khắp nơi trên đất Mỹ. Trong lúc này, nữ ca sĩ bị kẻ lạ mặt quan hệ trái ý muốn và mang bầu sinh một người con trai. Tuy nhiên, người ta đem con của bà đi ngay khi sinh ra vì cho rằng nữ ca sĩ không đủ khả năng để nuôi con. Bị lấy mất con, Kim Ngân rơi vào trầm cảm, phẫn uất rồi hóa điên dại vì không chịu nổi cú sốc quá lớn. Nữ ca sĩ đình đám một thời thường xuyên rơi vào tình trạng lúc tỉnh lúc mê, lúc dữ dằn suốt nhiều năm. Ban ngày, Kim Ngân lang thang khắp các con phố của người Việt tại Mỹ trong bộ dạng quần áo xộc xệch, đầu bù tóc rối, lang thang ăn xin khắp nơi, ai động vào là chửi bới, la hét, gây gổ. Tối đến, bà về ngủ vạ vật ở một góc công viên, trong cảnh màn trời chiếu đất, chỉ có một mảnh chăn mỏng để đắp, không mái che. Ít ai ngờ nữ ca sĩ hot bậc nhất một thời lại lâm vào cảnh không nhà, không cửa, không người thân nơi xứ người. Gia đình Kim Ngân từng nhiều lần tới tìm nữ ca sĩ và đem về nhà nhưng được vài hôm bà lại bỏ đi lang thang, không ai tìm thấy. Chứng kiến hoàn cảnh Kim Ngân hiện tại, ai cũng phải xót xa cho số phận đầy bi kịch của một đệ nhất mỹ nữ năm xưa. Người dì của Kim Ngân từng chia sẻ về tình trạng ái ngại của cháu gái. Kim Ngân trước đây xinh lắm, có cả chồng và 2 đứa con, chồng của nó thuộc giới nghệ sĩ bên hải ngoại, tên là Bách.
Nhưng vì Kim Ngân khó tính quá nên vợ chồng nó ly hôn, sau khi gia đình tan vỡ, một mình Kim Ngân phải nuôi hai đứa con gái, không biết vì sao mà sau đó hai đứa bỏ Kim Ngân về ở với cha chúng. Tôi nghĩ vì cú sốc này nên Kim Ngân nó buồn quá, đi lang thang rồi cứ thế trượt dài. Vẫn theo lời người dì của nữ ca sĩ, sau cú sốc mất con, Kim Ngân rất sợ đàn ông, bình thường rất hiền lành nhưng chỉ cần có người đàn ông nào lại gần là xù lông lên chửi rủa thậm tệ. Trong thời đỉnh cao sự nghiệp và nhan sắc, Kim Ngân xinh đẹp đúng chuẩn thời thượng bấy giờ. Với mái tóc phồng xù, khuôn mặt dễ thương và thân hình nở nang, Kim Ngân được nhiều người mê đắm. Khi ấy, nữ ca sĩ chụp nhiều bộ ảnh với các phong cách khác nhau như bikini, trang phục mũ gợi cảm, váy công chúa tinh khôi. Tuy nhiên sau khi xem lại những ảnh của mình, Kim Ngân hoàn toàn không nhận ra, không còn nhớ dáng vẻ của mình ngày xưa mà tỏ vẻ ngơ ngác, liên tục nói, ai đây má, con không biết, với dáng vẻ ngây dại, trông rất đáng thương. Do thần kinh bất ổn nên ca sĩ Kim Ngân nhiều lúc đã gọi diễn viên hài Thúy Nga bằng má xưng con. Bà chỉ nhận ra mình trong hai tấm ảnh đi lang thang trên phố Bonsa và bị người khác chụp lại, những ký ức xưa hoàn toàn biến mất trong trí nhớ của nữ ca sĩ nổi danh một thời. Diễn viên Thúy Nga từng đưa Kim Ngân về tịnh xá Từ Quan tại California để tá túc nhưng chỉ một thời gian ngắn, bà lại bỏ đi lang thang tại khu chợ người Việt, sức khỏe Kim Ngân ngày càng yếu hơn, tinh thần không tỉnh táo. Kim Ngân thường đi khắp nơi, không có chủ đích, ngủ ké ở các nhà di động và có khi 2 tháng trời không tắm, thi thoảng ngủ ngoài trời giữa mưa lớn, tóc tai quần áo ướt hết. Sự tuột dốc khó tưởng tượng của Kim Ngân, biểu tượng âm nhạc và sắc đẹp một thời tại hải ngoại khiến ai cũng xót xa. Từ một nữ ca sĩ xinh đẹp, sớm nở rộ tài năng ca hát nhưng rồi biến cố cuộc đời đã đẩy bà vào tình cảnh bi đát, tuổi già sống cảnh màn trời chiếu đất, không nhà, không người thân thích trên đất Mỹ. Cú sốc mất gia đình, mất con sau khi bị xâm hại khiến giọng ca lừng lẫy một thời điên dại. Ca sĩ Kim Anh, sự nghiệp rực rỡ, hôn nhân tan vỡ, tuổi xế chiều bệnh tật bủa vây. Tên thật là Mạch Kim Anh, sinh năm 1953 ở Đồng Tháp. Ca sĩ Kim Anh từng là tên tuổi gạo cội của nền tân nhạc Việt Nam, tuy nhiên ở tuổi xế chiều cuộc đời bà xảy ra nhiều biến cố vì bệnh tật, không người thân bên cạnh suốt nhiều năm, lâm vào cảnh nghèo khó. Xuất ngoại sang Mỹ hồi năm 1975, ca sĩ Kim Anh từng là tên tuổi lớn vào đầu thập niên 80 khi hát thành công ca khúc nhạc hoa lời Việt có tên Mùa Thu Lá Bay. Cuốn băng do Kim Anh thể hiện đã gây sốt tại thị trường hải ngoại, trở thành một trong những cuốn băng bán chạy nhất thời kỳ đó và đưa Kim Anh trở thành ca sĩ chuyên nghiệp. Là tên tuổi đình đám, được xếp vào một trong những giọng ca ăn khách bậc nhất tại hải ngoại một thời. Tuy nhiên ca sĩ gốc Đồng Tháp lại trải qua cuộc hôn nhân không hạnh phúc và sớm đứt gánh. Bước vào tuổi xế chiều, Kim Anh lại sống trong cảnh ở nhà thuê, kinh tế eo hẹp, xa con cái, bệnh tật hành hạ. Năm 2011 nữ ca sĩ từng trải qua giai đoạn nguy kịch vì đột quỵ và ngã tại nhà. Khi người thân phát hiện đưa đi cấp cứu, Kim Anh không nói được ra câu và tay trái không thể cử động, bà rơi vào nguy kịch, thậm chí còn được bác sĩ tiên lượng xấu. Sau đó dù đã vượt qua giai đoạn nguy kịch nhưng bà ăn uống khó khăn vì cơ mặt bên trái không hoạt động được. Ca sĩ Riri Phương Trinh từng khiến nhiều người rơi nước mắt khi chia sẻ về tình trạng sức khỏe của ca sĩ đàn chị. Khi bước vào nhà thấy ca sĩ Kim Anh đang ngồi tự đút ăn mà trong lòng mừng không thể tả vì đó là dấu hiệu tốt cho thấy bà đang hồi phục nhưng chưa kịp mừng được lâu thì nước mắt Riri Phương Trinh lại ứa ra khi thấy thức ăn bên mép miệng trái của Kim Anh cứ bị rớt ra ngoài và rơi xuống đầy cổ bởi cơ mặt bên trái của nữ ca sĩ không hoạt động được. Không chỉ bệnh tật bủa vây, cuối đời ca sĩ Kim Anh còn phải sống trong cảnh không có người thân ở bên. Ca sĩ Kim Anh có 2 người con trai đều đã trưởng thành, lập gia đình. Tuy nhiên, người con trai đầu sống cùng với bố là người Mỹ và mẹ kế từ nhỏ. Từ rất lâu, nữ ca sĩ mất liên lạc với người con trai này. Còn cậu con trai út có bố là người Trung Quốc thì ít khi liên lạc với mẹ, bà cũng không gọi được cho con trai út suốt một thời gian dài. Phải sau 8 năm mất liên lạc, ca sĩ Kim Anh mới gặp lại con trai và được đón về chăm sóc tuổi già. Suốt thời gian đó nữ ca sĩ đình đám một thời phải sống một thân một mình, việc chữa bệnh, chăm sóc đều phải nhờ sự giúp đỡ của những người bạn, người em thân thiết trên đất Mỹ. Ngoài ra ca sĩ Kim Anh cũng từng gặp nhiều biến cố trong đời sống riêng, bà từng gặp tai nạn xe đến thập tử nhất sinh vào năm 1978 trong một cơn bão tuyết và phải khâu tổng cộng hơn 600 mũi trong 3 năm nằm viện, lưỡi đứt,
Khuôn mặt biến dạng còn tay chân không cử động được. Vì quá đau đớn, bà phải chấp nhận tiêm chất kích thích để cắt cơn đau và từng phải đi cai nghiện. Ca sĩ Duy Quang, nhiều lần tan vỡ hôn nhân, bi kịch cuối đời. Là một giọng ca nổi bật của tân nhạc Việt Nam, đặc biệt trong dòng nhạc trữ tình lãng mạn, ca sĩ Duy Quang tên thật là Phạm Duy Quang, sinh năm 1950 tại Hà Nội, trong gia đình có nhiều người là nghệ sĩ. Lúc lên 6 tuổi ông đã sớm bộc lộ năng khiếu âm nhạc và 17 tuổi bước vào con đường ca hát chuyên nghiệp. Sau năm 1975, ca sĩ Duy Quang tới Pháp rồi sang Mỹ định cư cùng gia đình, ông tạo ra tiếng vang lớn tại đây nhờ tài năng ở độ chính. Dù thành công trong sự nghiệp ca hát, nhưng nam ca sĩ lại trải qua nhiều cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Người vợ đầu của ca sĩ sinh năm 1950 cũng là ca sĩ, tên Julie, là người Lai Ấn Độ. Ca sĩ Duy Quang yêu Julie khi cả hai đều 17 tuổi, chính Duy Quang từng thổ lộ, ông đã xách đàn, bỏ nhà theo Julie tới Nha Trang để hát chung với nàng trong ban nhạc The Freons. Dù vậy họ chia tay sau đó không lâu, có một cô con gái. Chia tay với ca sĩ Julie một thời gian, năm 1984 Duy Quang lập gia đình với một cô gái khác, một mỹ nhân nổi tiếng tại Mỹ. Không chỉ có vợ đẹp, một gia đình hạnh phúc, vợ Duy Quang còn sinh cho anh hai cô con gái xinh xắn sau 17 năm chung sống. Những tưởng hạnh phúc sẽ kéo dài. Vậy nhưng hai người cũng ly hôn hồi năm 2002, lý do là bởi Duy Quang phát hiện vợ mình đam mê đỏ đen, làm tiêu tan tất cả sản nghiệp đã dành dụm bao năm. Sau cú sốc hôn nhân, năm 2004, Duy Quang trở về Việt Nam ca hát và kinh doanh. Ông đầu tư vào phòng trà văn nghệ với vài người bạn nhưng cũng sớm tan vỡ trong chuyện hùng hạp, làm ăn chung. Năm 2007 sau ít tháng quen nhau, Duy Quang lập gia đình lần thứ hai với ca sĩ Yến Xuân, người kém ông đến 25 tuổi. Nhưng rồi cũng chỉ 2 năm sau ngày cưới, Duy Quang và Yến Xuân chia tay trong yên bình. Tuy nhiên, bi kịch chưa dừng lại với nam ca sĩ gốc Hà Nội. Năm 2012 ca sĩ Duy Quang bị chẩn đoán mắc ung thư gan và qua đời ở tuổi 62, chỉ 2 tháng sau khi phát hiện ra căn bệnh quái ác. Dù nam ca sĩ đã sang Mỹ điều trị với sự động viên lớn từ vợ của Yến Xuân nhưng không có kết quả tích cực. Trước lúc qua đời ông liên tục sút cân nghiêm trọng và chỉ còn 20 kg, cơ thể lọt thỏm trong bộ com lê. Ca sĩ Ái Vân, cuộc đời bão táp với chuỗi bi kịch đến mức tự kết liễu. Ái Vân là một nữ danh ca nổi tiếng ở miền Bắc sau 1975 và sau này là tại hải ngoại, không chỉ sở hữu giọng hát ngọt ngào, truyền cảm, đầy kỹ thuật, Ái Vân còn gây ấn tượng nhờ nhan sắc gợi cảm thuộc hàng cực phẩm thời bấy giờ, cùng lối diễn xuất tốt, múa giỏi. Tuy nhiên cuộc đời nữ ca sĩ này lại trải qua nhiều lận đận với 2 cuộc hôn nhân đổ vỡ, rồi việc mắc bệnh ung thư khiến bà từng xuống tay tự chấm dứt cuộc sống. Ca sĩ Ái Vân vốn là con nhà nòi khi sinh ra trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật. Mẹ bà là nghệ sĩ cải lương Ái Liên, bố là ông Hà Quang Định, một trong những chủ hãng phim tư nhân đầu tiên ở Việt Nam. Với bệ phóng vững chắc, nữ ca sĩ được bố mẹ hỗ trợ hết mực khi theo đuổi ca hát. Người chồng đầu tiên của ca sĩ Ái Vân là nghệ sĩ kịch câm Đặng Dũng. Tuy nhiên mối lương duyên này không kéo dài được lâu. Chồng đầu của Ái Vân sớm chìm trong nợ nần và phá sản, khiến cuộc hôn nhân tan vỡ. Họ chia tay trong lặng lẽ khi chưa có con chung, bản thân Ái Vân cũng không tiết lộ nhiều về cuộc hôn nhân đầu này. Sau lần đổ vỡ đó, ca sĩ Ái Vân kết hôn lần 2 với nghệ sĩ Trần Bình nhưng cũng không hạnh phúc lâu dài. Thời điểm đó dù được đông đảo công chúng yêu mến tại quê nhà nhưng Ái Vân đã bày tỏ ý định sang Đức du học ngành đạo diễn sân khấu theo dạng ký kết giữa hai nước. Tuy nhiên, vào tháng 11 năm 1989, sự kiện bức tường Berlin sụp đổ khiến ước mơ của nữ ca sĩ gián đoạn. Cũng thời gian này, cuộc hôn nhân với nghệ sĩ Trần Bình tan vỡ càng khiến ca sĩ Ái Vân suy sụp tinh thần. Trong cơn bỉ cực bà đã uống thuốc ngủ để ra đi mãi mãi, rất may, bà vú trong nhà phát hiện và đưa đi nhà thương rửa ruột nên giữ lại được tính mạng. Ca sĩ Ái Vân nghẹn ngào kể về người chồng thứ hai, người đó có tài, giỏi giang nhưng trong chuyện vợ chồng thì khác, những lúc vui không sao, còn những lúc không vừa ý thì xem vợ chả là cái gì, như con chó con mèo trong nhà. Nữ ca sĩ tâm sự từng muốn chia tay một cách bình yên nhưng không được nên buộc phải chạy trốn bằng cách rời khỏi Việt Nam giữa lúc sự nghiệp đang trên đỉnh cao. Kết thúc cuộc hôn nhân thứ hai, ca sĩ Ái Vân để lại con trai 4 tuổi ở Việt Nam còn mình sang Đức gây dựng sự nghiệp ca hát. Nhờ những nỗ lực lớn,
ca sĩ Ái Vân dần khẳng định được tài năng và ghi dấu ấn trong sự nghiệp tại thị trường hải ngoại. Đến năm 1994, nghệ sĩ Ái Vân lên xe hoa lần 3 và cùng người chồng mới sang Mỹ định cư. Những tưởng mọi thứ sẽ êm đẹp nhưng bi kịch một lần nữa ập đến với giọng ca bài Tango cho em. Năm 2000 bà bất ngờ được chẩn đoán mắc bệnh ung thư vú sau khi khám định kỳ. Trong thời gian dài hóa trị, ca sĩ Ái Vân xuống tinh thần thấy rõ, tóc rụng nhiều đến nỗi phải cạo trọc đầu. Dù bệnh tật nhưng nữ ca sĩ không thể bỏ sâu giữa chừng, vẫn kiên trì đến sân khấu tập luyện và lưu diễn nhiều nơi. Sau thời gian điều trị, bà vỡ òa khi chiến thắng bệnh ung thư vì phẫu thuật kịp thời, không để khối u di căn, tuy nhiên vì bệnh tật mà nữ ca sĩ phải dừng sự nghiệp ca hát từ khá sớm. Sau nhiều biến cố lớn, hiện tại, Ái Vân đang sống yên bình bên người chồng thứ ba là một kỹ sư tin học và có với nhau thêm một con gái, con trai chung với chồng cũ cũng sống tại Mỹ cùng Ái Vân. Minh Phượng, bị chồng phản bội, một mình làm neo nuôi 2 con nơi xứ người. Với khán giả trẻ, cái tên Minh Phượng có thể xa lạ, nhưng nữ nghệ sĩ này là thần tượng một thời của rất nhiều người, đặc biệt là những fan ruột của loạt chương trình hài trong nhà ngoài phố hay thích xem show diễn hải ngoại. Ít ai biết, trước khi là diễn viên, Minh Phượng từng là kỹ sư lâm nghiệp, học và gắn bó với công tác bảo vệ rừng ở quê nhà Bình Thuận. Một điều đặc biệt là ngay cả ở thời hoàng kim nhất của sự nghiệp, Minh Phượng hầu như không đóng vai chính, chỉ đảm nhận những tuyến phụ nhưng để lại ấn tượng sâu sắc hơn cả kép chính trên sân khấu. Thậm chí, có người nói những vai diễn của bà là linh hồn của vở kịch vì tạo kịch tính, dẫn dắt cảm xúc của người xem. Cái tên Minh Phượng dần được nhiều người biết đến hơn, đặc biệt qua những câu chuyện cổ tích của hãng phim Phương Nam hay tiểu phẩm trong nhà ngoài phố. Nghệ sĩ Minh Phượng kết hôn khá muộn khi đã 35 tuổi với một Việt kiều Canada, sau đó chị ra nước ngoài định cư từ năm 1994. Dù xa quê hương nhưng chị không bỏ sân khấu hay nghề diễn, vẫn đi đi về về giữa hai nước để đóng phim. Sau khi sinh con đầu lòng, nữ diễn viên trở về Việt Nam một thời gian để làm nghề. Có con thứ hai, chị vẫn tham gia rất nhiều show diễn trong nước, từ sân khấu kịch đến phim truyền hình. Đến khi các con bước vào tuổi đi học, nữ ca sĩ phải làm việc gần nhà để lo mọi chi phí, do đó chị từ bỏ cái tôi nghệ sĩ, chấp nhận vai trò người thợ làm nail tại Canada thay vì về nước diễn show. Hễ gặp người Việt Nam khi hỏi có phải nghệ sĩ Minh Phượng không thì nữ ca sĩ đều lảng tránh. Những năm ở nước ngoài, công việc chính của Minh Phượng là thợ làm nail, thỉnh thoảng tham gia đóng hài kịch ở các sân khấu hải ngoại. Tuy nhiên, những show diễn ấy chỉ là hoạt động để giữ lửa nghề, không đủ nhiều để trở thành nguồn thu nhập chính. Suốt 17 năm, công việc làm nail là bát cơm của Minh Phượng, nữ diễn viên kể, có những lần tình cờ gặp nhóm nghệ sĩ Việt Nam qua Canada lưu diễn, chị chỉ biết khóc vì nhớ nghề. Tuy nhiên, nỗi đau lớn nhất của Minh Phượng là lúc quyết định từ bỏ ánh đèn sân khấu để chuyên tâm làm vợ, thì cũng là khi chị phát hiện người chồng mình tin tưởng ngoại tình sau lưng. Có người cho rằng chính sự vắng mặt thường xuyên của Minh Phượng trong những năm tháng còn đam mê với nghề diễn với những chuyến đi về giữa Việt Nam và Canada là lý do khiến tình cảm hai vợ chồng phai nhạt, cuộc hôn nhân khép lại trong nước mắt. Dù đã tha thứ nhưng mối quan hệ giữa Minh Phượng và chồng Việt kiều vẫn không thể cứu vãn sau 6 năm chung sống. Cuối cùng, nữ diễn viên chọn làm mẹ đơn thân, tự nuôi 2 con, một mình gồng gánh ở xứ người. Về sau, tiệm nail bị đóng cửa, mọi rắc rối đến dồn dập khiến Minh Phượng lo lắng. Đó là khoảng thời gian kinh khủng nơi xứ người của nữ diễn viên khi mỗi ngày đều phải nghĩ làm sao có tiền nuôi gia đình, duy trì việc học cho 2 con. Cú sốc lớn lúc đó là cơn đột quỵ ập tới giữa lúc khó khăn, bế tắc nhất, nó là hệ quả của việc Minh Phượng luôn phải gắng sức làm việc suốt thời gian dài để lo cho các con nhưng thu nhập cũng không mấy dư dả. May mắn là lúc ấy chị ở nơi đông người nên được cấp cứu kịp thời. Sau 2 năm điều trị, Minh Phượng vẫn phải chống gậy khi đi lại, một phần cơ thể tê cứng, tay vẫn đơ dù có thể cầm nắm được. Sau biến cố này, nghệ sĩ Minh Phượng quyết tâm trở lại công việc diễn xuất thay vì bám trụ với việc làm nail. Hào quang rồi cũng phai, chỉ còn lại những mảnh đời nghệ sĩ hải ngoại đầy thăng trầm, kẻ chống chọi bệnh tật, người lạc lối giữa cơn điên, kẻ mãi trắc trở tình duyên. Nhưng dù số phận nghiệt ngã ra sao, họ vẫn là những ngôi sao từng tỏa sáng rực rỡ trong lòng khán giả. Bởi lẽ, nghệ thuật là vĩnh cửu, và ký ức về họ sẽ mãi ngân vang theo năm tháng. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Quý vị nghĩ sao về những nghệ sĩ hải ngoại dù có sự nghiệp ca hát diễn xuất nổi danh nhưng lận đận tình duyên, bệnh tật bủa vây, trật vật mưu sinh, trải qua những cú sốc lớn trong đời? Hãy để lại bình luận phía dưới video để cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.